Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ dành một chút thời gian để chia sẻ với các bạn về cái sự thay đổi ở bản cập nhật 10.1 vừa qua. Đó là liên quan đến cái tính năng gọi là buffer. Ok, cái buffer là một trong số những cái tính năng rất là hay. Nó giúp cho các game thủ có khả năng tùy biến các đội hình rất cao. Và điều đó làm cho cái trò chơi game của chúng ta có tính đa dạng và biến hóa hơn rất là nhiều. Vậy thì cái buffer nó là cái gì? Trước tiên các bạn hãy về cái căn nhà chính của mình và tìm đến cái khu vực liên quan đến kho khí tải. Chúng ta sẽ có cái phần có tên là phe ở đây. Thì trong phần phe này, khi chúng ta nâng cấp đơn vị làm nhiệm vụ sĩ quan là nó sẽ tăng được cái điểm kinh nghiệm của cái phe này lên. Và khi chúng ta đạt cấp độ 5 thì nó sẽ được hưởng cho chúng ta những cái sát thương và kháng sát thương với một điều kiện nhất định. Các bạn cũng có thể kích vào từng cái biểu tượng ở đầu tiên của các phe này để chúng ta sẽ thấy. Thế thì với 3 phe này thì nó đều giống nhau cả thôi, nhưng cái phe nào mà các bạn dồn toàn bộ các thẻ vàng và đơn vị vào đó thì nó sẽ có khả năng tối đa hóa ở cấp bậc 5 là nhanh nhất có thể. Thì mình cứ sử dụng các cái phe đó thôi. Và bởi vì nó cũng không ảnh hưởng, nó cũng không có quá nhiều sự khác biệt giữa các ba cái phe này. Cụ thể là gì? Là khi chúng ta triển khai hai đơn vị của cùng một phe là Liên minh Tự do màu xanh thì vào trong một cái trại lính hoặc là nhà chứa máy bay thì chúng ta sẽ được hưởng thêm là 5% sát thương và kháng sát thương nữa. Đấy. Nếu như chúng ta triển khai 3 đơn vị khác nhau vào trong trại lính hoặc nhà chứa máy bay của cái phe đó thì chúng ta sẽ được hưởng là 8% sát thương và kháng sát thương. Nếu như chúng ta triển khai 4 đơn vị của cùng một phe vào trong trại lính hoặc nhà chứa máy bay, chúng ta sẽ được hưởng thêm là 11% sát thương và kháng sát thương. Ba cái chỉ số này vừa được thay đổi ở bản cập nhật 10.1 vừa qua. Lưu ý nhé. Còn khi các bạn triển khai 5 đơn vị của cùng một phe, chúng ta sẽ được hưởng là 15% sát thương và kháng sát thương. Còn lại thì 6 đơn vị cùng một phe thì chúng ta sẽ được hưởng là 18% sát thương và kháng sát thương nữa. Cái này là một cái phần hiệu ứng cộng thêm cho đơn vị của các bạn. Đó. Thì trước đây thì ba cái cấp độ đầu tiên 1, 2, 3 này nó được hưởng lợi khá là thấp. Nhưng sau cái phiên bản mới này chúng ta sẽ được tăng lên. Thì cái đánh giá tổng quan của mình khi chúng ta tăng lên như vậy thì nó đem đến lợi ích nhiều hơn cho tất cả các game thủ khi chúng ta có thể tùy biến được phần đội hình của mình để làm sao tối đa hóa được các cái phần sát thương và kháng sát thương này. Thế thì tùy biến như thế nào? Rất đơn giản thôi. Chúng ta có thể để ý ở đến cái phần quân đội này. Nhiệm vụ của các bạn chỉ cần là lựa chọn những đơn vị của cùng một phe để triển khai vào thôi. Mặc dù cái đơn vị đó không có đóng góp nhiều vào trong kết quả của cuộc chiến của các bạn, nhưng chúng ta vẫn cứ triển khai vào để lấy được cái buffer. Ví dụ mình đang triển khai 3 đơn vị của Liên minh Tự do, một đơn vị lục quân của Sư đoàn Tiên phong và một đơn vị mặt đất của Đảng Trật tự. Trong khi đó thì không quân của mình sẽ triển khai những cái đơn vị ở cấp độ level 1 thôi. Đó, cấp độ level 1 thôi cũng được. Hoặc nếu như có điều kiện thì các bạn có thể nâng nó lên đến level 40, bậc cao hơn một chút để chúng ta có thể hưởng lợi thêm cái phần nghiên cứu và tốc độ huấn luyện nhé. Còn như mình đang mô phỏng cho các bạn là chúng ta chỉ cần có triển khai vào trong trại lính hoặc nhà chứa máy bay là đủ. Ở đây không quân mình chọn 3 cái đơn vị, một là máy bay ném bom của Liên minh Tự do, 2 đơn vị tiêm kích của Đảng Trật tự và Sư đoàn Tiên phong. Trong đó 2 đơn vị này mình chỉ để ở level 1 để kích hoạt được cái buffer thôi. Cái buffer ở đây mình sẽ hướng đến là gì? 2 đơn vị của Đảng Trật tự, chính là tiêm kích và đơn vị bộ binh này. 2 đơn vị của Sư đoàn Tiên phong cũng là chiếc tiêm kích và đơn vị xe diệt tăng này. Còn lại thì chúng ta sẽ có 4 cái đơn vị của Liên minh Tự do. Thế thì khi mà chúng ta triển khai như thế này, người ta hay gọi là đây là đội hình 4-2-2.
tức là 4 đơn vị cùng một phe, 2 đơn vị của các phe còn lại. Và các bạn hoàn toàn có thể kiểm tra được tổng lượng hiệu ứng có lợi mà mình được cộng thêm từ sát thương và kháng sát thương thông qua cái nút ở dưới này. Như mình đang được hưởng lợi là 21% sát thương và kháng sát thương cho căn cứ và quân đội của mình nữa. Thế thì 24% này đến từ đâu? Đến từ 4 đơn vị của Liên minh Tự do cộng với 2 đơn vị của Đảng Trật tự và Sư đoàn Tiên phong. Tổng của hai đó chúng ta sẽ được là 10% rồi. 4 đơn vị này sẽ được thêm 11% nữa là tổng 21%. Và hiện tại một cái đội hình tối đa mà chúng ta có thể có đó là lên đến 23% sát thương và kháng sát thương. Ví dụ mình có thể thực hiện cái buffet là 622 62, đúng không? 62 thôi. Thế 62 thì mình sẽ làm như thế nào? Ví dụ mình sẽ không sử dụng cái đơn vị của Đảng Trật tự này nữa, mà thay vào đó mình lại tiếp tục sử dụng một đơn vị của Liên minh Tự do. Như vậy là chúng ta đã được thêm 1, 2 này, 3, 4, 5. Đấy. Kích vào đây chúng ta sẽ thấy là chỉ số sát thương và kháng sát thương của mình nó đã thay đổi. Đội hình lúc này của mình nó là gì? 521. Và mục tiêu của mình sẽ phải chuyển sang là 62 thì tôi sẽ sử dụng tiếp cái đơn vị này. Đấy. Các bạn không cần phải huấn luyện nó nhé, là đều được tính cả. Đó. Đấy. Kể cả các bạn huấn luyện thì nó vẫn thế thôi. Ok. Thì riêng không quân thì chúng ta vẫn huấn luyện được, bởi vì khi mà các bạn bị tấn công căn cứ thì các lính dự bị từ không quân nó không bị ảnh hưởng, duy chỉ có phần lục quân là chúng ta có thay đổi thôi. Thế thì như thế này thì tôi sẽ đổi thêm cái đơn vị của Liên minh Tự do. Đấy. Và như vậy là các bạn đã được nhìn thấy ở đây là tôi đang có tôi xin lỗi, chọn một đơn vị bộ binh nữa đi. Đó. Là tôi đang có 2 đơn vị của Đảng Trật tự và 6 đơn vị của Liên minh Tự do. Và tổng lượng búp chúng ta đang có là 23% sát thương và kháng sát thương nữa. Đó. Thì như các bạn thấy là chỉ cần thay đổi các đơn vị trong trại lính và trong nhà chứa máy bay thôi, cốt để làm sao chúng ta có thể có được cái đội hình mà mình ưng ý. Đó. Với những cái đơn vị mà chỉ ở level 1 cấp thấp như thế này, các bạn không cần phải huấn luyện đầy đủ, mà chúng ta chỉ cần huấn luyện một đơn vị thôi. Đấy, là được. Đấy, một đơn vị là đã được tính rồi. Đấy, và để làm được điều đó thì khi các bạn huấn luyện xong một cái đơn vị nó chạy thì chúng ta chuyển xe thành nhà, là nó sẽ tạm dừng cái việc huấn luyện đó. Và khi mà tạm dừng việc huấn luyện đó thì chúng ta có thể là đã có một cái trại lính mà chỉ có một đơn vị, và từ đó là chúng ta có thể kích hoạt các cái hiệu ứng đến từ sĩ quan nhá. Đó. Thế thì hy vọng là thông qua cái video này thì các bạn sẽ thấy được là chúng ta đã có cái sự thay đổi về mặt sắp xếp các đơn vị và sĩ quan, làm sao cho nó có được lợi ích tối đa từ cái việc sắp xếp này. Và các bạn sẽ chơi đội hình như thế nào? Đấy, thì có thể để lại phần bình luận nhé. Còn bây giờ video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Chúc các bạn có một trò chơi game thành công. Xin chào và hẹn gặp lại. Goodbye.